Tình yêu vốn mù lòa vì được sai khiến bởi cảm xúc hơn là soi sáng bởi lý trí. Thế nên khi ai đặt ra câu hỏi yêu để làm gì, thật khó trả lời. Nếu bảo để về ở với nhau thì chẳng có gì để bàn thêm, phải không các bạn? Cho nên nhạc sĩ Trịnh Công Sơn từng so sánh mùa tình yêu như trái thuốc nổ, không có mắt. Lỡ nó nổ tung ra thì hậu quả khôn lường. Ngược lại, ông cũng không phủ nhận tình yêu khiến người ta day dứt, nhớ nhung, hạnh phúc, ngọt ngào như trái chín trên cây. Mời em và các bạn nghe nhạc phẩm Tình Sầu của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn với hòa âm và karaoke của Kim Quy. Xưa đã thay
mặn nồng xưa cũng phai, tình chia nhau gian dối, tình đầy tình đôi nơi. Tình yêu như đốt sáng con tim tật nguyện, tình lên êm đềm vội vàng nhưng trong quên, rộn ràng nhưng biết nhanh. Tình cho nhau môi ấm một lần là trăm năm, tình cho nhau môi ấm một lần là trăm năm. Tình sầu